Và bây giờ Phahoka đang có mặt tại Miến Điện. Đây là người khách. Không cười. Chậu ơi ở Ba Gan nha. Chào kéo mà Sương. Chào cô chú anh chị đến với đất nước Đông Nam Á dễ cưng này. Mọi người thắc mắc là đi du lịch Miến Điện thời gian này có ổn hay không trong cái tình trạng nội chiến cũng như là phiến quân đã chiếm hết phần lớn vùng lãnh thổ biên giới. Mình mới đi về thì thấy là khá ổn nha cả nhà ơi. Chỉ có điều là nước này thuộc 11 nước Đông Nam Á, vậy mà phải xin visa online là 50 đô, còn phải chịu thêm một cái phí là mua bảo hiểm 50 đô nữa, ngắn ngược gì đâu. Giả lại thì đi lại trong thời gian này thì mình hay bị cảnh sát và quân đội bắt ngừng xe lại để mà kiểm tra xét hỏi. Còn những cái khu mà phiến quân đã chiếm đóng rồi thì không nên tới vì rất là nguy hiểm. Và đây chính là vlog Phahoka tại Myanmar. Những điều kỳ thú tại Miến Điện, quốc gia bất ổn nhất của Đông Nam Á. No problem, photo no problem. People looking no. No, dollar problem. Any money change are closed. Here the You know, you photo also for me no problem. Problem. Yeah, I know. No police here, don't worry. Yeah, Bakuda, many police. Miến Điện đã bất ổn về chính trị nên đổi tiền cũng rất là lộn xộn. Đồng tiền bị mất giá nên phải đổi chợ đen. Dù là cảnh sát kiểm soát rất là nghiêm, nhưng mà trên đường thì mình thấy có rất là nhiều người chào bán tiền cho mình, mà bạn phải hết sức cẩn thận vì có thể bị giật tiền bỏ chạy. Tờ tiền lớn nhất của Miến Điện chỉ có 10.000 thôi. 10.000 là cỡ 60.000 tiền Việt thôi. Lớn nhất mỗi lần đổi tiền không, cọc bự cho bá luôn, giống hệt ở Iran luôn nè. Tỷ giá đây thay đổi liên tục luôn nha. Myanmar sở hữu khu chợ Ngọc Bích lớn nhất thế giới. Chợ nằm đâu ta? Kìa, soi gì dữ rồi kìa. Giống ở Tây Tạng soi Thiên Châu. Còn đây là soi đá ngọc. Lén lén lúc về đây, lén phén về đây. Mấy cái này tụm nẹo nẹo lại. Rồi, ngoài sản xuất vàng và mỏ vàng cực kỳ nổi tiếng thì Miến Điện còn có mỏ ngọc nữa, và đây chính là chợ ngọc lớn nhất trên thế giới. Ai mà muốn tìm về cẩm thạch, đá phỉ thúy thì tìm đây nha. Phỉ thúy ở đây rất là nổi tiếng. Ngày xưa Phi Tần ở trong cung rất là thích những đá phỉ thúy và cẩm thạch sản xuất tại Miến Điện. Miến Điện dâng lên cho cung những Phi Tần rất là nhiều những đá phỉ thúy, đá quý. Đó, một kiện như này là 5 triệu nha. Quá gì mắc, 5 triệu như này là tầm khoảng 5 triệu Kyat tiền Miến Điện là khoảng 2.000 đô. Chợ này đông ghê trời, còn đông hơn là chợ bình thường, chợ cá, chợ rau nữa. Cái này xếp hàng còn bàn ghế ngoài này đông ghê, quán cà phê. Miền Bắc của Miến Điện nơi có mỏ ngọc lớn nhất thế giới. Mình cũng muốn tới đó để coi nhưng mà đang có những cái cuộc đảo chính nên khu vực biên giới không an toàn để mà bén mảng tới. Sau khi mỏ đá quý được khai thác thì sẽ quy tụ về đây tại thành phố Mandalay để mà tập kết thành chợ hột xoàn thế này. Toàn là ngọc bích, phỉ thúy, hồng ngọc, mã não thôi. Đây là nơi giao lưu buôn bán ngọc bích lớn nhất thế giới và được những người buôn ngọc trên cả thế giới đổ về để mà chiêm ngưỡng những viên đá quý có giá trị cực kỳ lớn. Ai đến Mandalay chắc cũng phải ghé ngang đây để mà sắm cho mình vài viên về khè với hàng xóm. Sắm thử ơi, nhiêu tiền? Nhiều số phong quá. Thế không à? Triệu. Thế là không? 10 triệu. 10 triệu hả? 3 cái. 50 triệu tiền Việt Nam nữa. Viên này. 2.300. Viên này mới 2.300 đô. 2.300 đô. Thương lái ở đây thì chủ yếu là người Trung Quốc, hầu hết ở đây thì ai cũng biết tiếng Trung hết. Trong từng sạp như thế này thì có nhiều người ở trong đó đang bán hàng trực tiếp livestream cho khách ở bên đại lục. Người Hoa thì rất là thích đeo cẩm thạch, tùy mạng thì sẽ chọn một cái màu phù hợp để cho cuộc đời thêm hương thêm hoa. Đa phần thì những người chào bán ở đây là những ai mà tự đi đào ngọc ở các mỏ hoặc là những người thu mua ở các mỏ ngọc rồi sau đó mang ra chợ này để mà thương lượng giá cả. Giờ ở đây có rất là nhiều khách quốc tế đến coi. Thông thường thì ngọc càng trong càng sẫm màu thì càng có giá hơn. Bên cạnh dầu khí thì khai thác ngọc chính là ngành công nghiệp chính của Miến Điện.
Chính vì khu chợ Ngọc Bích lớn nhất thế giới này đã tạo ra những điều kỳ thú của Miến Điện. Bây giờ chúng ta hãy đến với điều kỳ thú tiếp theo. Spa dưỡng nhan cho Đức Phật. Sáng sớm tại ngôi chùa Mahabodhi ở Miến Điện, đây là thành phố Mandalay. Sáng nay mình thức rất là sớm, 3 rưỡi là phải thức rồi. Sau đó đi tới ngôi chùa này sẽ có một nghi thức rửa mặt và đánh răng cho Phật vào lúc đúng 4 giờ sáng nha. Giá vé đi vào đây là khoảng 20.000 tiền Myanmar. Dọc đường này thì có nhiều những cái vật phẩm để cúng lên cho Đức Phật, đặc biệt là hoa. Rồi người ta ở đây rất là thích cúng hoa lài và bông súng, cực kỳ thơm luôn. Đây là những bó bông súng rất là tươi mới và những cái sợi dây hoa lài cực kỳ thơm. Đây là địa điểm hành hương quan trọng thứ nhì ở Miến Điện này. Và đây là ngôi chùa cực kỳ linh ứng, linh thiêng lớn nhất ở Mandalay. Ngồi đây mà hoa rất là thơm luôn. Cứ 4 giờ sáng, đúng 4 giờ sáng mỗi ngày thì tại ngôi đền Mahabodhi của Mandalay, Miến Điện sẽ thực hiện nghi lễ đó là tắm Phật vào một buổi sáng. Đúng 4 giờ sáng nha, mọi người phải chịu khó thức sớm để mà đến ngôi đền này để chứng kiến một nghi lễ cực kỳ đặc biệt diễn ra hàng ngày như vậy. Điều đặc biệt ở Miến Điện, đánh răng rửa mặt cho Phật. Pho tượng Phật này là một báu vật. Đây là một trong 5 tượng Phật được tạc vào thời của Phật Thích Ca còn tại thế và được Đức Bổn Sư khai quang điểm nhãn. Người Phật tử mỗi khi đảnh lễ tôn tượng này, họ cảm nhận như là Đức Phật đang hiện diện ở đó vậy. Bậc cao tăng sẽ rửa mặt cho Phật vào mỗi buổi sáng. Một cái quy trình rất là thanh diệu, cứ như là đang làm spa dưỡng nhan vậy đó. Đầu tiên thì nước thơm sẽ được xịt lên. Sau đó thì cao tăng sẽ dùng một cái cọ để mà vệ sinh răng miệng cho Đức Phật. Chà tới chà lui như vậy cũng khoảng 15 phút. Sau khi đánh răng thì sẽ rửa mặt. Đó giờ thì mình chỉ thấy nghi thức tắm Phật thôi. Còn nghi thức rửa mặt như thế này thì đây là lần đầu tiên. Cao tăng sẽ dùng một miếng bông tẩm nước thơm để mà facial care cho tôn tượng. Tổng quy trình như vậy là khoảng hình như là 45 phút. Một bức tượng Phật mạ vàng mà nghe nói là dày tới 15 cm, 15 phân và nặng tới khoảng 5 tấn. Người ta có thể dùng nước đó để mà rửa mặt cho chính mình để hưởng chút lợi lạc và trí tuệ từ bi từ Đức Phật. Hoặc là đem nước thơm này về nhà để mà tắm cho tượng Phật tại gia. Sau nghi thức rửa mặt thì sẽ là nghi thức dát vàng cho bức tượng Phật này. Thân hình của pho tượng Phật này hình dáng cũ đã không còn thấy nữa bởi vì một lớp mạ vàng quá trời dày, ước tính là tầm 15-20 cm gì đó. Qua hàng thế kỷ tiếp tục dát vàng thì bây giờ chỉ còn gương mặt của tượng Phật là còn nguyên vẹn mà thôi. Cúng dường người trái. Bao nhiêu không? Dạ. 2.000 trái mà 2.000. Có 2.000 vậy. Có mười mấy ngàn thì vậy cơ. Mà đây bán trái chứ không có bán ký không? Bán trái không mà điếm trái vậy. Mấy gần 2 kg á. Rồi rẻ ghê luôn trời. Đập cho loại vàng ra. Trời ơi, đi kiếm cái chỗ là làm vàng lá hả? Hồi trước ở đây nguyên con đường này làm vàng lá đầy hết. Mà từ lúc gì đó nổi chiến tới giờ đóng cửa chưa, không có du khách. Đi hỏi tùm lum cho nhờ anh này dắt tới một cái nơi làm vàng lá thủ công mà để được thấy tận mắt những pho tượng Phật mà được dát vàng rồi. Vậy thì vàng từ đâu mà dát nhiều đến như vậy, và làm sao để tạo ra những cái miếng vàng lá cực kỳ mỏng như vậy, thì mình sẽ đi vô trong này để mà coi người ta chế tác thủ công vàng lá nha. Hình như vô đây quẹo là tới rồi nè. Miến Điện chắc là quốc gia còn sót lại duy nhất trên thế giới mà làm vàng lá thủ công nha. Bây giờ người ta làm bằng máy rồi, nhưng mà nghe nói là làm bằng máy thì sẽ không có mỏng dánh như là làm bằng tay và đều rang như vậy. Đây từ xa mình đã có thể nghe được tiếng đập búa rồi. Chỗ này hôm qua mình đi nè. Chisuba. Ôi, nguyên con đường này người ta làm rất là nhiều những miếng vàng lá.
Ở trong này thì vừa đập rồi sau đó còn vô bên trong nữa. Bên trong người ta dát vàng. Nam thì đập, còn nữ thì sẽ làm thủ công dán lên những miếng giấy để đem bán ra thị trường. Cái này là giấy bằng tre đó, giấy bằng tre thì có độ bền rất là cao, đập không bị nát. Gì? Vàng đâu ta, có thấy vàng vậy đâu. Thời tiết nóng vậy mà ta đập được hay ha. Nghe vàng nè con. Nè, người ta đập những cái miếng như thế này nè, đập tới chừng 5 tiếng mới cán mỏng ra được, phải đập rất là đều tay luôn. Nè, con bác này không tháo ra cho mình coi nè. Trời ơi, trong đó có vàng kìa không? Nè, đúng là đập vàng á, mỏng lắm luôn á. Vàng thiệt á, sao nó đập mà sao mỏng dữ vậy trời. Miếng này, miếng lớn nè, lớn nhất nè, 2 đô. 2 đô là 8 ngàn đúng không? 8 ngàn tiền Myanmar. Sau khi các lực sĩ đập vàng cán mỏng ra thì công đoạn của những mỹ nữ đó chính là sẽ lấy vàng từ những cái lá tre. Đây là giấy tre nha, rất là bền. Đập được mấy chục lần mà không bể luôn, ghê thì. Rồi sau đó lấy giấy tre, lấy ràng ra rồi dán lên một miếng giấy nhỏ. Cái này người hành hương đi cúng chùa, thay vì thắp nhang giống như bên mình thì người ta sẽ dùng vàng để mà ốp lên tượng Phật, dắt vàng cho Phật, dắt vàng cho đền chùa. Ôi, một miếng vàng vậy cực kỳ bổng luôn. Thật kinh khủng. Đây là cái miếng vàng đầu tiên nè, rất là nhỏ. Sau đó họ phải đập nửa tiếng thì mới ra được miếng này. Rồi cắt làm tư ha. Cắt làm 6 làm tư. Cắt làm 6 là 6. Một miếng nhỏ vậy mà đập ra được nhân lên tới 6 lần, mỏng ha. Từ đây tới đây là 6 tiếng rưỡi từ công đoạn này nè. Ở đây cắt làm 6, cắt làm 4, qua đây mới cắt làm 6 rồi mới thành miếng bự này. Một quy trình rất là lâu. How much is the salary of the labor? Depend on the package. Nếu mà làm càng nhiều gói là càng lãnh lương theo số lượng ha. Một gói này được 30 ngàn, 30 ngàn gần 10 đô. Rồi công đoạn rất là tỉ mỉ luôn. Vô đây mới thấy là làm cái miếng vàng như vậy rất là kỳ công. Bên mình có đồng hồ cát, đây có đồng hồ nước nha. Có một cái lỗ bên dưới, nước ngập lên từ từ. Tràn vô cái gáo dừa này là 3 phút. Rồi sau đó sẽ lật qua cái bề khác để đập tiếp. So, how old is your factory? 80 years old. 80 years old. Inside is 100 leaf. 100 leaf. Một đoạn là nghe tiếng cọp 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 nữa. Rồi vô được rồi đó. Okay, bye bye. Rất vui khi mà được ghé thăm cơ sở đập đá, đập vàng của anh chủ. Anh còn than là cơ sở làm ăn của anh nữa hả, không có dư tiền, chỉ có dư vàng thôi hả. Lâu lâu quẩn thì còn lấy vàng ra đắp mặt dưỡng nhan cho vui. Thôi chúng ta cùng đến với điều kỳ thú tiếp theo. Hòn đá kỳ lạ lơ lửng đến độ lẳng lơ. Không cười. Ôi, Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Tương truyền rằng trong hòn đá này có sợi tóc xá lợi của Đức Phật. Mọi người thấy thì những cái hòn đá nổi thì rất là thường rồi. Ở Myanmar, Miến Điện này còn có một cái hòn đá mà có thể bay lơ lửng trên không trung nữa. Đây nè. Đi tới đây cũng rất là kỳ công nha. Phải đi khoảng 4 tiếng từ Danh Công lên tới trên này. Sau đó phải bắt thêm một cái xe tải nữa, đi xe buýt của khu vực này để lên trên này thêm khoảng 1 tiếng nữa. Bên này hôm nay thì trời rất là mù sương, trên này gió và sương mù. Đấy là trời âm u mà mình vẫn có thể thấy hòn đá thần tiên này rất là ảo diệu. Trời ơi, hòn đá trời lơ lửng luôn, thấy không? Đứng đây mới thấy lơ lửng nè. Chạm được có chút xíu nhưng mà cân bằng hay ghê trời, coi nè. Này là bà vàng không đó? Như vậy? Đó là cái chùa Chai. Đây là Chaikyo và đây là hòn đá vàng. Chùa Chaikyo và hòn đá vàng hả? Coi kìa, quay đây mới thấy nè, nó lơ lửng nè. Rồi có con tắc kè trên này kìa.
Ôi coi kìa, kìa một cái khe nè lơ lửng hai cái hòn đá chạm nhau bằng một mảnh có chút xíu vậy đó mà cân bằng tốt ghê. Còn khu vực này thì hồi xưa được lên đây vác vàng người ta sẽ mua mấy cái vàng lá rồi lên vác chứ mà nó vàng khe đẹp nè. Coi này nè. Lơ lửng luôn thấy không? Không, ở này không. Dạ hay thiệt. Lơ lửng kìa. Nó là lâu. À 2.000 năm rồi đó. Hồi xưa thì được dùng vàng để mà vàng lá để mà chạm lên, còn bây giờ hết cho rồi. Tại vì sợ bị mất cân bằng á. Anh làm như bị tà thiên bị đài. Đỡ đá rồi. Cục đá này thì lâu rồi. Nguyên Thủy rồi, còn cái chùa kia kìa. Rồi chùa 2.000 năm rồi, cục đá này chắc còn lâu lắm rồi. Trời. Thiệt không vậy? Ông nói này. Đừng ngại khóc. Vì sao người Miến Điện ai cũng bôi thứ gì lên mặt? Dễ quá dễ. Thôi. Này có 5.000 nè. Có 5.000 đưa 5.000. Bán theo lon hả? Ngàn. Gì? Trong một thế giới mà ai cũng lưng gù thì thằng lưng thẳng mới là bị tật nguyền ha. Trong một cái xã hội mà ai cũng bôi cái mặt mình không bôi mới là điều khác lạ. Dễ thương. Bởi hai. Dễ thương quá. Người sẽ giống người Ấn Độ ta. Bởi qua đây hả phải bôi lên cái này mà về Việt Nam bôi chống nắng chỗ này chắc ai cũng chửi mình đồ khùng. Bây giờ gì đồ chống nắng là toàn là trong suốt không mà bôi lên không biết luôn, còn cái này bôi lên nguyên cái bệt trên mặt. Bắn củi này giống củi thiệt. Có ai biết cái này mà để trang điểm đâu trời. Trang điểm cho những cô này nè đó. Này mấy cái cọ trang điểm nè để mình đánh lên vậy nè. Khi mình thấy tròn tròn cái quế tròn tròn lại cà xong lấy này ịn vô cái dây nè. Em nó tròn. Đó gương mặt của những cô gái này nè. Là từ cái cây này ra nè, cây Thanaka nè. Mình lấy này mình cà ra rồi sau đó chế bôi lên mặt. Trắng bóc. Nè. Nhờ má hồng. Chống nắng được đó nha. Làm xà bông luôn nè, xà bông từ cái cây này nè. À không, này bột sẵn chỉ cần bôi lên thôi khỏi cà. Thấy không? Lấy bôi gì? Đúng rồi, này nghiền sẵn luôn á. Mua đại đi. Nghiền sẵn luôn á. Chỉ cần pha mấy nước cái bôi lên thôi. Công nhỏ nhỏ này nè. Cỏ mấy con trà. Quá là mệt rồi. Bên này khách sạn nào cũng có một cái miếng mài với một khúc gỗ vậy nè. Này là để sức lên mặt nè. Đúng rồi, bên này giống như bị ghiền bôi cái này lên mặt vậy đó, không có chịu không nổi vậy đó. Mỗi khách sạn nào cũng phải có cho khách hết đó. Nói luôn đi, kêu là bây giờ tới Yên Lê rồi đi thuyền đi. Rồi. Xin chào tới Yên Lê. Miến Điện. Ơi. Té vậy. Tàu ở đây thôi chỉ có 45.000 là cỡ 10 đô thôi mà mình đi tới nửa ngày lận 6 tiếng. Tới chiều quay lại. Kìa cũng có khách đi kìa mà không có đâu. Mùa lúc mà bình yên ở đây đông khách lắm. Giờ vắng vẻ từ sau dịch tới giờ cái nội chiến này kia không có khách. Cũng tội nghiệp ta. Bye bye. Rồi đi. Chỗ này đẹp á. Chỗ này đẹp á. Nước trong veo luôn. Tắm như kìa. Nước trong veo luôn vô. Quá trời trong rồi. Sạch quá trời sạch luôn á. Đẹp á, trời ơi, vùng quê quá trời em rồi. Cô nhận. Rồi đây sạch quá trời sạch rồi. Đẹp quá hả? Nước trong veo à.
nhiên quá à. Nước trong veo luôn, không biết có quay được cái đáy hồ không? Không biết có nhìn thấy được cái đáy hồ không? Đáy hồ rất là đẹp. Hello. Trời ơi, mấy đứa nhỏ dễ thương quá à. Du khách nhiệt tình đi ghê. Trời ơi, ổng có đang đáy kìa. Họ rất là sạch sẽ, không có một cái miếng rác nào mà thành bình quá rồi. Xanh mướt đã thấy ghê luôn đó. Đẹp quá kìa. Mua một bông ấy. Bông đẹp quá. Đây, đẹp quá ha. À, ở đây bông súng này khác với bông súng của mình nha. Nó bự giống như bông sen vậy đó. Hai đồng đi ha. Trong cái nhị nó rất là lớn. Hai đồng đi. Không lấy không lấy cái kia. À, rồi đẹp quá. Loại nữa. Loại này nó màu ấy hơn nhưng đẹp ghê, đẹp, đẹp quá. Sao bỏ luôn cái gì đó Coi cái gì vậy? Coi. Anh thử miếng coi. Thì nếp chứ vậy. Mà sao nhét được cho chút ép đi. Cơm lam bên này ngộ ha, cơm lam bên này có chút ép rồi. Cơm lam có chút ép à. Mà lật nhách là không có gì hết trơn. Không ngọt, không ngon, không thơm gì hết trơn nè. Ngon gì trơn. Đây là người Khai Dân nha, người Khai Dân là cổ càng cao là càng đẹp, càng quyến rũ. 2 kg, 8 kg, gần chục kg á. Mình mà đeo này cho mình đơ luôn á trời. Sao mà di chuyển được, xoay đầu qua lại. Rồi mỗi lần gật đầu sao ta? Hả? Rồi mỗi lần đồng ý thì làm sao? Rồi không đồng ý thì sao? Xếp cho hand. Đó cũng được mà. Cũng được. Chung dễ dàng. Chết rồi. Bắt tiếp rồi. Kỳ này về cổ dài thêm được vài phân. Mấy người đó cũng làm giả luôn hả? Mấy người đó làm giả làm thiệt. Thiệt chứ, người ta là thật chứ. Có khá hoài vậy hả? Vì sao ngủ ngơi vậy ta? À, cái này là em có phân nửa thôi, còn kia ta hết luôn kìa. Người ta là cái cục này nè. Ủa 8 kg đó, một cục này 8 kg. Trời nặng như vậy. Cổ càng cao càng đẹp hả? Ồ, trang trí luôn cho kìa. Giống lắm rồi đó. Này cổ lùn nhưng mà cổ cao. Đây này là 9 tuổi là 13 vòng 4 kg. 17 tuổi là 14 vòng 6 kg, 20 tuổi. Nhiều vòng lắm á. Năm mấy tuổi rồi? Làm hồi ai nữa hả? Trời ơi, còn nhìn đúng ra luôn á. Làm hồi ai cũng xin chụp hình với Hồng á. Với chị Hồng dân tộc. Rồi vô. Chụp với ngày đây không à. Nàng phải cổ cao, cổ đơn. Cổ đô. Cô đơ luôn. Đơn cổ. Trời ơi trời. Giống đơn cổ vậy. Mình đeo rồi biết cảm nhận của người đeo khó chịu lắm nha. Ở dưới chân dính gì kìa. Đây nhà bông 2, 3. Ghê dưới chân dòng cái gì kìa, dòng nhìn xuống. Nhìn xuống. Woman smoke here. This one, so yes, women smoking so the inside. Xe lại với mới đường sợi đó. Xe mới đường sợi
trời? Chắc lắm hả? Ủa? Được một sợi hả? Em nắm đầu kia cho nắm đầu này coi. Nè, đứt rồi nè. Không. Chắc mà. Chắc lắm á. Rồi mới nhiều sợi mà. Rồi. Thôi để may cái gì đâu. Luôn. Trời ơi, đẹp dữ vậy. Cái đẹp rồi. Ủa quả trứng mà. Thôi sáng nay đi chợ quê ở Ba Gan nha. Mọi người thấy ở đây đặc trưng là ai cũng bôi một cái lớp Thanaka ở trên cái mặt hết á. Nhìn trắng bệch nhưng mà rất là có duyên của người Ba Gan, của người Miến Điện. Mà không phải là chỉ có nữ mới bôi thôi mà nam cũng bôi luôn. Này thịt chuột kìa. Thịt chuột xiên hả? Này chim cút. Ôi chợ quê trong này mới đẹp nè, đi vô đây nè. Nguyên con đường bán đầy đủ đồ chứ trời. Thực ra Xin tiền ổng cũng cười kìa. Mình cũng khắc thần mà sao không cho mình. Lo cười không à. Cho tiền ông sư mà không cho mình. Này gì vậy ta? Rồi cái hạt đậu. Hạt đậu đó đặc sản bên này đâu không gặp. Ăn khô cái gì vậy? Tao đang ăn kêu tao chào. Rồi đây vô đây. Cái căn ngộ á. Cái căn giờ anh hồn. Nè. Cái căn gì dễ thương ha. Căn cả thế giới luôn. Căn cả địch thủ luôn. Ở đây vẫn còn xài cái cân này, không biết bên nào nặng bên nào nhẹ. Mấy cái sạp đây cưng ghê trời. Bán mấy sạp nhỏ nhỏ đủ đồ chứ. Muốn tìm nông sản là phải vô chợ nha. Tâm bắt biến giữa dòng lòng chợ bên dạng biến. Rồi cái này giống chợ quê Tết của mình xôn xao hết trơn luôn. Giống chợ Tết mình ha. Kìa đây nè. Nhộn nhịp rần luôn. Qua đây mày đặt mặt sầu rong đồ á, nãy giờ rớt đồ hết trơn, rớt tiền hết trơn. Không có chỗ nhé. Souvenir. Lấy đồ mắc. Bỏ tiền cũng rớt, bỏ điện thoại cũng rớt. Bởi vì phải sắm thêm cái túi này để đựng đồ nè. Mấy cái xà rong này đâu có chỗ để đồ đâu. Tự nhiên bắt cóc bà chị tôi đi đâu vậy? Bà đôi cái mão hộp ghê trời. Cái bà nhảy gì hồn kìa. This is Naga. Naga. Người Naga. Có nè. Dưới quê mình giờ cũng không còn cảnh này nữa. Chợ đẹp nè, hai bên là hàng quán nè. Chợ quá đẹp, chợ nó được ở dưới. Trời ơi, bóng cây này đẹp đó chứ. Mát mẻ. Lạp xưởng, xúc xích. Ở đây ai đội đầu cũng giỏi rồi trời nè. Đội anh đầu không à. Không bị rớt luôn á không. Ngoài sau nữa nè. Đi chợ phải cần mang nải sách theo, đội đầu mang về thôi. Nè cái này bánh gì quay chưa? Cái này giống cách mở vậy đó. Bánh cam rồi nè, giống của mình đó. Có bánh dừa nữa nè. Chợ quá thanh bình rồi. Tấm này chừng 10 năm sau quay lại là hết vậy. Lo chụp đi. 10 năm sau quay lại hiện đại hết trơn vậy. Đúng là đi qua châu Âu thì toàn là đi bảo tàng. Tại vì châu Âu phát triển, muốn thấy những gì xưa cổ thì vô bảo tàng. Còn bên đây hả, không có vô bảo tàng, đi bên ngoài. Tại vì cả một thế giới Miến Điện là cả một cái viện bảo tàng luôn. Một bảo tàng sống. Né cho ta đi kìa. Qua bên Miến Điện này cảm giác giống như là quay về Campuchia hay là Việt Nam cách đây 20-30 năm vậy á. Trời ơi, quỷ uống nước kỳ vậy. Đúng rồi, nó cắn nước đó, cắn nước có nước chuyển rồi đó. Đó. Trời ơi. Ôi này là rút thăm trúng thưởng nè.
Mua cái phiếu bao nhiêu đó rồi cái rút trúng tiền, giống như quê mình xưa nè. Này đó dưới quê em có nè, mua bánh kẹo vậy đó được cái ly kẹo, cái trong đó có cái phiếu, mở ra cái trúng tiền. Người lớn tuổi mà, cái này giống casino cái này vậy đó. Này giống dưới quê mình hồi xưa nè, ăn kem mà quay vậy nè, giống như kẹo kéo hồi xưa cũng quay vậy nè. Nhưng mà vô số đó hoài trời. Không phải số 1, cái gạch giữa hai. Rồi số 2 là được 2 cây hả? Rồi số 2 được 2 cây. Phải không? Quay cái chục lần vậy cậu cái cây nó bự. Cây nhỏ xíu. Cái gì vậy? Trời ơi cái nước quét kìa. Cái cây thì bự vậy bá. Trời ơi quá trời mánh rồi. Cái ghê thì này xỉa răng cũng được luôn á. Cái kem này nó mà lớn vậy nè. Ủa là sao không lấy cho mình nhiều vậy? Cái kem nó lớn. Coi. Nhìn tưởng hút ổ mình mua. Mình loại cái ta loại đông vậy kìa. Tưởng đâu trúng mánh được cái cây bự lắm nha, dè coi nè. Ngon. Sữa không à? Nghe mùi sữa đặc á. Đâu có mùi kem đâu trời. Người Bản địa thì người ta hay dùng bông lài để mà cài lên tóc. Khác với người Thái, người Lào hay là người Cam thì người ta sẽ dùng bông sứ để cài lên tóc. Rất là thơm. Hoa này thì dùng để cúng Phật và cũng có thể treo lên xe hoặc là cài sau tóc của mình. Mà bông lài bên đây nhiều cánh ghê. Chị cài không? Em cài đi. Em cài có tóc đồ cài. Đây, thôi vô cúng Phật. Một vài các món ăn đường phố. Trời ơi, cha mấy nhắn trộn Việt Nam luôn. Đây là bún trộn. Độ bún trộn. Có đói không? Có cơm trộn nữa kìa. Nóng này giống như gỏi vậy đó, ăn với cơm. Gỏi ăn với cơm. Nóng rồi đó. Món này nữa. Chậu nó hồn. Sao tao bôi đẹp lắm, anh bôi tập lem chứ. Nè, thua bà này nữa mà nó bôi đẹp chứ ghê không? Cái gì nè? Mọi người mang theo chai nước tới. À, để phát dầu ăn hả? Phát dầu. Ủa người ta mua dầu mà phải xếp hàng như thế này. Rồi dầu cái này bánh mắc dữ ta. Dầu, bán dầu, xếp hàng mua dầu. Đẹp quá à. Cô chủ quán có bông hoa nữa vậy. Bông hoa sứ cài lên tóc. Đây là thức ăn đường phố đó hả, lựa. Trông cũng ngon chứ hả? Cái hạt vậy là hai vậy đó. Đây là đặc sản của vùng Ile, canh chua. Ủa, canh mới nãy giới thiệu canh gì ta, gì mình diễn trong này vậy? Không biết gì luôn. Chắc khô quá nè. Canh riêu cua đó. Này là gà xào ớt, rau xào trứng, khô bò. Này xoài nghiền ra. Này là cà ri heo. Này rau trộn. Ở này chưa giới thiệu đi à.
Rồi có lá giang nữa nè. Lá giang hả? Khải tự hái nha. Lá giang chua nha. Chợ quê. Wow. Ở bên Myanmar cũng rất to nha cả nhà. Ôi bánh khọt Miến Điện. Quá trời giàu rồi. Bên đây bánh khọt, bên đây bánh xèo. Rồi bánh xèo nè. Nghe xèo đúng là xèo, bánh xèo. Wow, rồi quá trời rồi. Đây sao mẹ đi? Quá rồi. Rồi đỡ cái bịch ni lông nấu luôn. Món súp ni lông. Súp ni lông. Súp bao ni lông kìa. Súp bọc ni lông. Vô đây lựa món nha. Ủa đi đâu hết trơn rồi? Sao tưởng người quay Huy chạy chứ vậy? Đây nồi đất như thế này mọi người sẽ lựa món. Đồ nhắm thì bên kia nghe rất là nhiều món. Dưa cải, đồ chua, rau củ quả thì miễn phí. Còn đây là đồ chính nha. Có cá, tôm, thịt bò. Wow. Đợi trong đây mình hay ha. Ăn gì vậy? Này thịt bò hầm. Đó, thịt heo hầm. Pork, thịt heo hầm. This one. Pork. Heo luôn. Gà. Gà ăn gì đây? Có tôm nữa nè. Fish. What fish is this? Fish. Fish and tamarind. Fish and tamarind. Fish. Cá kho cá kho chua. Đây. Cá kho me. Nguyên một bài luôn, một bàn luôn. Mình tưởng ở Hàn Quốc á, thì có những cái món đồ nhắm kim chi rồi là dữ rồi. Bên đây còn nhiều hơn. Bên đây còn nhiều hơn nữa. Đây nè. Mấy món chút dễ thương lắm rồi nha. 1, 2, này cá mắm hả ta? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hôm qua. Ồ, nhìn không biết cái gì. Đậu hết. Cá khô. Cái gì? Rau xào nữa nè. Ủa rau trộn. Rau trộn á. Đồ trộn nữa nè. Ăn thử miếng thôi. Trộn á Khải. Rồi rau má sống mà trộn vậy ha. Ngon này, ngon. Cũng bình thường à. Chua ngon. Nè đặc sản nè. Không cái hạt gì nữa. Hạt này mình thấy nhiều nước lắm nè, không biết tên hạt gì. Mà hột nó bự ghê luôn, thử vậy nào. Đặc biệt là ở đây họ dùng bằng đất hết nha. Mùi thúi. Như là cái mùi cái đền vậy á. Nhớ rồi, chải này ăn rồi. Buổi sáng ở Miến Điện thì mọi người sẽ thấy rất nhiều tăng đi trên phố một đoạn cực kỳ dài luôn. Mấy hộp này hộp gì? Đồ ăn để gỡ đây là cơm phải không? Ồ, cũng nhiều quá kìa. Cơm rồi xoài. Bánh xoài trong đây nè. Ở đây rồi, đây là đựng thức ăn nha. Đây đựng thức ăn nè. Cái điệu luôn. Đó. Ai mà cho thức ăn thì ta sẽ bỏ thành từng phần, còn cơm để cái này, chứ để cái này là bánh rồi tiền. Xoài, bánh. Rồi cho sư con ly nước mía đi. Uống dược này. Đi, nước mía. Bộ dòng Thiên Châu mà Ca Thỉnh từ Tây Tạng đã mang tới rất nhiều những viên mãn thuận lợi như ý trong suốt hành trình sự nghiệp của quý anh chị các bạn nào muốn thỉnh di lành an này thì có thể liên hệ với Ca nha. Cảm ơn đã cùng xây dịch tới Miến Điện. Hẹn tiếp phần sau ở một đất nước khác.